Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bếp xanh. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các bạn làm bánh bông lan chuối, hay còn gọi là bánh mì chuối nha các bạn. Để thực hiện món bánh này, nguyên liệu của chúng ta gồm có 300g chuối, 150g đường cát, 3 quả trứng, 100g dầu ăn, 5g baking soda, 5g bột nổi, 100g sữa tươi và 190g bột mì. Sau khi chúng ta chuẩn bị xong phần nguyên liệu, chúng ta sẽ bắt tay vào thực hiện nhé. Đầu tiên cô sẽ cho phần chuối này vào trong đây ha. Các bạn lưu ý là mình sẽ dùng chuối càng chín càng tốt ha. Nếu mà các bạn sử dụng chuối mà nó còn hơi xanh á, hoặc là nó vừa chín tới á, thì các bạn nhớ là các bạn phải rửa qua nước muối pha loãng, hai nữa là các bạn phải ướp nó với rượu và đường ha, để cho cái chuối mình nó thêm nó mau chín và nó mất đi cái vị chát rồi mình mới sử dụng được. Ở đây cô sử dụng chuối chín cho nên là cô bỏ qua cái bước là mình bỏ rượu và đường ha. Bây giờ cô sẽ bỏ đường trực tiếp vào trong cái hỗn hợp chuối này và đánh nó lên. Sau khi cô đánh bông chuối lên với đường, kế tiếp cô sẽ cho phần trứng vào. Các bạn có thể sử dụng chuối sứ, còn nếu các bạn muốn có vị thơm hơn thì mình sẽ sử dụng chuối câu ha. Đánh cho hỗn hợp chuối và đường và trứng nó bong trắng lên như thế này mấy bạn nha. Ở đây cô có hỗn hợp sữa và ở đây cô có hỗn hợp dầu. Hai cái hỗn hợp này cô sẽ cho lại, gộp lại thành một ha. Và cô sẽ cho từ từ vào trong đây. Vậy là đường ở trong hỗn hợp của chúng mình là cũng đã hòa quyện với hỗn hợp sữa, dầu ha và chuối. Bây giờ hỗn hợp khô mình sẽ trộn lại với nhau. Ở đây cô có bột mì, bột nổi, cô sẽ cho vào đây. Và bột nở gọi là baking soda đó mấy bạn ha. Mình sẽ bỏ vào đây. Và mình sẽ trộn đều lên nha. Các bạn lưu ý là khi mình cho bột vào hỗn hợp lỏng này nè, là mình phải đánh nhanh tay lên rồi mình dừng lại, đừng đánh quá lâu, bánh mình nó sẽ bị dai và không xốp ha. Sau khi chúng ta đánh đều rồi ha, chúng ta sẽ trộn đều lại một lần nữa ha. Rồi, ở đây cô có những cái khuôn như thế này ha. Thì bây giờ cô sẽ dùng bơ, cô thoa một lớp mỏng ở trong cái khuôn này để nó chống dính cái khuôn của mình nha mấy bạn. Các bạn có thể dùng bơ hoặc sử dụng dầu cũng được mấy bạn nhé. Đây thì cô sẽ cắt những cái miếng giấy nến như thế này và cô lót ở dưới đáy khuôn. Ở đây cô sẽ trang trí thêm vài lá chuối lên trên mặt cho đẹp ha. Bây giờ chúng ta sẽ cho vào lò nướng. Nhiệt độ của lò nướng sẽ là 190 độ, thời gian từ 15 cho đến 20 phút, tùy theo lò của các bạn và tùy theo cái bánh của các bạn ở size nào. Và các bạn lưu ý lúc nào chúng ta cũng phải mở lò trước từ 15 cho đến 30 phút nhé.
Vậy là chúng ta vừa hoàn thành xong món bánh bông lan chuối. Món bánh này thích hợp để dùng cho bữa sáng, những bữa ăn nhẹ hoặc những bữa picnic. Hy vọng các bạn sẽ thành công sau khi xem clip này. Xin chào và hẹn gặp lại.